Xin chào các bạn, lâu lắm rồi chúng ta không gặp nhau phải không nào? Không biết là các bạn có nhớ ra mình là ai không? Mình là Ly, chủ nhân của trang blog cũng như là YouTube Pretty.Much channel. Và hôm nay thì mình sẽ bắt đầu với một video mà mình đã hứa với các bạn rất là lâu rồi. Đó chính là Natural Republic Aloe Vera Smoothing Gel. Với sản phẩm này thì mình đã hứa với bạn là mình sẽ làm một video nói về 10 cách mà mình đã từng sử dụng cũng như là bạn bè mình từng sử dụng và mình đã có nghe nói là rất là tốt. Và với cách đầu tiên thì mình sẽ bắt đầu với một miếng bông. Miếng bông này thì các bạn có thể tìm thấy ở rất nhiều các siêu thị cũng như là các địa điểm bán đồ dành cho làm đẹp trên đường hàng ngang hàng đào. Và với miếng bông này mình đã tách ra làm đôi. Sau đó mình sẽ sử dụng sản phẩm aloe vera và lấy một chút sản phẩm này ra, áp đều lên một phần miếng bông. Sau đó dùng miếng bông còn lại ấn vào nhau. Và với cách này mình sẽ ấn đều phần giữa của miếng bông, giúp cho sản phẩm thấm đều sang hai bên miếng bông. Và mình sẽ cho vào một chiếc túi ni lông sạch và cất vào trong tủ lạnh. Sau khi cất vào trong tủ lạnh xong thì mình sẽ dùng miếng bông này đắp lên mắt. Và với cách này sẽ giúp cho các bạn sẽ cảm thấy thoải mái và dễ chịu hơn cho mắt, cũng như là giảm quầng thâm và bọng mắt sau những ngày làm việc cũng như là chơi game điện tử hay như lướt Facebook buổi đêm. Với cách này thì mình cảm thấy da mắt có vẻ rất là dễ chịu và mềm. Lý do mình không bôi trực tiếp sản phẩm này lên vùng mắt đó chính là vùng da xung quanh mắt rất là nhạy cảm. Với sản phẩm này thì chứa mặc dù 92% là aloe vera nhưng cũng có rất nhiều chất cồn. Với cách thứ hai đó chính là các bạn có thể thấy tóc mình hiện tại là tóc hơi xoăn nhỏ phải không nào? Tóc mình thì thường khá là tốt vì mình không sử dụng thuốc nhuộm tóc này, không sấy tóc quá nhiều và cũng như không làm tóc quá nhiều nữa. Mình chưa bao giờ làm tóc quá 2 lần. Và với lần này thì tóc mình có vẻ hơi xơ xác sau khi một ngày dài ở ngoài đường và với sức gió rất là mạnh của thời tiết Hà Nội bây giờ. Và các bạn có thể thấy là tóc mình có vẻ như là khá là xơ và nhiều tóc con bay lung tung. Vậy thì mình sẽ dùng sản phẩm này, lấy một chút sản phẩm ra hai đầu bàn tay, sau đó xoa đều vào lòng bàn tay như vậy đây. Và dùng bàn tay của mình lướt nhẹ qua tóc, dùng các ngón tay đan vào tóc. Và các bạn có thể thấy là tóc thì trông cũng đã bóng hơn rất là nhiều và ít tóc con bay lung tung. Với cách này các bạn có thể sử dụng khi chúng ta đi nghỉ hè với thời tiết ở ngoài biển, gió hanh khô cũng như là tác hại của muối biển lên trên tóc. Tóc sẽ mất đi độ bóng khỏe cũng như là bị khô xơ xác hơn rất là nhiều. Các bạn có thể sử dụng sản phẩm này dành cho tóc trong những thời điểm đó.
tất cả các mọi nơi, từ da tay, khuỷu tay hay như là trên cơ thể của mình, chân nữa. Và đặc biệt của sản phẩm này đó chính là khô rất nhanh. Vậy nên khi bạn đang vội đi làm, đi học, khi chuẩn bị đi ngủ mà mắt đã mỏi lắm rồi thì hãy bôi thật nhanh sản phẩm này lên da và nhanh chóng mặc quần áo vào. Sản phẩm sẽ khô tự nhiên rất là nhanh, không để lại cho các bạn cảm giác khó chịu và nhờn. Tiếp đến đó chính là mình sẽ sử dụng cho đầu ngón tay của mình. Khi các bạn đi ra ngoài hàng làm móng thì các bạn thường thấy là họ thường bôi một lớp kem lên trên vùng móng của mình để làm cho mềm và dễ cắt được phần da thừa xung quanh. Đó chính là nail cuticle. Mình thì rất thích đi ra hàng làm nail nhưng mà cũng có không nhiều thời gian để đi ra hàng. Vậy nên mình mỗi tối trước khi đi ngủ, sau khi đã bôi kem dưỡng thể cho toàn bộ da, mình thường sử dụng một chút kem và sau đó chấm nhẹ lên đầu ngón tay cũng như là phần da thừa của ngón tay và thoa đều. Với cách này sản phẩm vừa khô rất là nhanh mà đầu ngón tay của mình lại luôn luôn mềm mại. Các bạn ngồi văn phòng thời tiết hanh khô cũng như là các bạn thường xuyên phải sử dụng tay trong các loại hóa chất như nước rửa bát hay như là các sản phẩm giặt giũ. Hai cách tiếp theo là hai cách mà mình chưa từng sử dụng nhưng mà hai người bạn của mình đã sử dụng và khen rất là nhiều. Đó chính là mặt nạ aloe vera với bơ và mặt nạ aloe vera với dưa chuột. Với mặt nạ aloe vera với bơ thì mình thường sử dụng đó chính một thìa aloe vera, nửa thìa mật ong, một quả dưa chuột và một quả bơ. Với quả dưa chuột thì các bạn hãy ép hoặc là giã nhuyễn sản phẩm này ra, lấy bã và sau đó trộn đều với cả quả bơ đã được tán nhuyễn cùng với nửa thìa mật ong và một thìa aloe vera. Trộn đều tất cả 4 sản phẩm này lên và xoa lên mặt sau khi đã rửa sạch. Với sản phẩm này các bạn nên để khô khoảng 10 đến 15 phút. Sau khi mọi thứ đã khô và bớt lạnh đi trên da mặt, các bạn dùng tay ẩm cùng với nước thoa đều và rửa sạch. Dùng 4 đầu ngón tay của mình thoa đều xung quanh má và cũng như các vùng bị khô như là mình hay bị ở phần má này hoặc là ở dưới cằm. Với cách này bạn mình đã rất là thích và đem đến cho cô ấy một làn da thật sự mịn màng. Cách thứ 7 đó chính là mặt nạ aloe vera cùng với sữa chua và nước dưa chuột đã dùng ở sản phẩm trước đó. Và nước dưa chuột sau khi các bạn đã sử dụng thì bạn hãy lấy 3 thìa nước dưa chuột trộn cùng với 2 thìa aloe vera và 1 thìa sữa chua không đường, trộn đều 3 sản phẩm này lên và lại thoa lên da thật nhẹ nhàng thôi nhá. Và để sản phẩm này khô khoảng từ 5 đến 10 phút. Sau khi sản phẩm đã khô thì rửa sạch với nước ấm và bạn lại có một làn da rất căng mọng và sáng ngời. Cách thứ 8 mình sử dụng đó chính là dành cho gót chân của mình. Mình là dân văn phòng phải đi giày cao gót rất là nhiều và mình cũng biết rằng các bạn nữ thì luôn luôn rất thích giày cao gót phải không nào? Đặc biệt là những bạn nữ có chiều cao khiêm tốn như mình. Với việc đi giày cao gót hàng ngày quá nhiều, gót chân của bạn cũng như là các đầu bàn chân sẽ rất là khô. Vậy thì chúng ta phải làm sao nhỉ? Hãy tưởng tượng đây chính là gót chân của bạn. Xoa đều lên phần gót chân cũng như phần mu bàn chân và phần mọi bề mặt chân ở trên để khô khoảng 50%. Đi một đôi tất mỏng và sau đó leo lên giường đi ngủ. Với cách này sáng mai bạn dậy, bạn sẽ có một đôi chân thật là mịn màng. Mình hy vọng rằng với cách này sẽ giúp cho các bạn nữ thường xuyên phải đi giày cao gót thoát khỏi được tình trạng chân khô và bị nứt nẻ. Cách thứ 9 mình sử dụng đó chính là cho đôi lông mày. Với đôi lông mày của mình thì mình rất là may mắn khi có các sợi lông mày dài và dày. Tuy nhiên có một số bạn thì lông mày khá là thưa. Vậy thì mình sẽ sử dụng một chiếc chổi. Đây là chổi chải mí và chải lông mày. Mình sẽ sử dụng một chút sản phẩm aloe vera, sau đó dùng phần chổi phía bên này giống như là chổi đánh răng vậy. Chấm nhẹ lên sản phẩm aloe vera và sau đó chải lên phần lông mày của mình trước khi đi ngủ. Với cách này, lông mày của bạn sẽ mọc nhanh hơn, xóc được từng sợi lông mềm mại và dễ chịu. Có nhiều người sẽ sử dụng sản phẩm này như là một sản phẩm dưỡng mi. Mình thì mình lại không muốn sử dụng sản phẩm này cho dưỡng mi vì mình rất là sợ tính cồn của sản phẩm hại lên đôi mắt cũng như là phần mi của mình. Vì mi thì rất là gần với mắt phải không nào? Vậy nên là mình không khuyên các bạn sử dụng phần này cho mi mắt của mình đâu nhé.
Và cách thứ 10 của mình đó chính là dùng để cạo lông chân. Với những bạn chân mình thì khá là may mắn vì không có nhiều lông, nhưng đối với mình đã từng chứng kiến rất nhiều bạn của mình chân khá là nhiều lông và cũng như là tay nữa. Vậy thì chúng ta không thể lúc nào cũng có thể đi ra ngoài cửa hàng hay siêu thị mua sản phẩm cạo lông sản phẩm bọt cạo lông của nam giới, phải không nào? Rất là ngượng đấy. Là may mắn cho những bạn nào có dũng cảm để có thể đi ra siêu thị và mua sản phẩm này. Đối với mình thì mình không dũng cảm một tí nào và mình thường sử dụng sản phẩm Aloe Vera thoa đều lên chân. Khi mà sản phẩm chưa khô thì mình sẽ dùng dao cạo và cạo nhẹ, và lúc đấy thì da chân của mình vừa mềm mại mà lại không bị để lại cảm giác khó chịu cũng như là rát sau khi sử dụng dao cạo. Và vậy là chúng ta đã xong 10 cách dòng sản phẩm Aloe Vera này rồi. Hy vọng rằng với 10 cách mà mình vừa nêu trên, mình đã đem đến cho các bạn những cách sử dụng hữu ích. Từ dùng cho tóc, dùng cho lông mày, dùng cho môi, dùng cho gót chân, dùng cho cơ thể và dùng cả diệt trừ lông nữa. Hy vọng rằng các bạn sẽ yêu thích video này và like cho mình nhé. Và nếu các bạn có những cách nào khác hay hơn thì hãy cho mình biết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau của Pretty.Much channel. Bye bye!